các bạn, hôm nay mình sẽ chơi một loại slime nữa là slime galaxy. Không biết đây có phải là slime màu galaxy không nhỉ? Để làm được camera mình quay không có tới nha. Ở sau đẹp lắm các bạn, nhưng mà chắc các bạn không thấy đâu. Nhưng mà tới là sáng chó nè, và là không biết có phải là galaxy mà nó vậy. Mà có rất là bọt này, qua rất là đã. Bây giờ không nhìn trời mình sẽ lấy ra chơi nha. Đây là bữa một mình sẽ trong mình làm thử. Ô, rất đi một slime mỏng nha các bạn. Wow, có hai màu rồi. Bạn xanh nước biển với màu tím nha. Tôi đã lắm. Không nha, nếu mà không còn mấy các bạn đưa slime nước luôn các bạn, không biết gì hết nè. Chắc gì hết rồi. Và video của mình chỉ review slime galaxy đây